Great. So, hello, everybody. My name is Alhstrom. I'm with EB5 United. I'm the Director of Investor Relations for Asia. And today I'm here to present to you the Autograph Hotel by EB5 United. Thank you, Alex. Could you please open full screen? Okay. It's on sharing. Yeah. Not yet. You can click to the slideshow. Okay, slideshow, yes. Okay. Vâng, thưa các anh chị, xin chào tất cả các anh chị. Tôi là Alhstrom, tôi là giám đốc quan hệ khách hàng tại khu vực châu Á của trung tâm vùng EB5 United. Hôm nay tôi rất vui mừng để giới thiệu tới các anh chị mà dự án mới nhất của chúng tôi. Great. So this hotel is going to be operated by the Autograph Collection hotels, which is under Marriott, and it's developed by the Prime Group. Dự án này là dự án khách sạn The Lasalle sẽ là một trong những khách sạn nằm trong cái bộ sưu tập Autograph Collection của tập đoàn Marriott và được phát triển bởi tập đoàn Prime. Great. Skip past that. All right, so one of the great things we do about our projects is we like to make construction updates every month. And so this project's a little bit new. But we have one from January and we have one from May, and we're going to have a new one coming soon. Và một trong những cái điều tuyệt vời mà khi các anh chị tham gia đầu tư vào dự án này là chúng tôi thường xuyên cập nhật cái tiến độ xây dựng của dự án. Các anh chị có thể thấy trên màn hình đó là một video cập nhật từ tháng 1 và một video cập nhật vào tháng 5 và sẽ có một cái video sắp tới đây. Okay, so I think this really sums up for me what the project is all about. It's in the middle of downtown Chicago. It's one of the most developed parts of America with a very long history of more than 100 years. Và cái dự án này có thể nói là một trong những cái điểm nổi bật của dự án đó chính là cái vị trí ở đây. Dự án của chúng ta sẽ nằm tọa lạc ở ngay trung tâm thành phố Chicago, là một trong những cái thành phố năng động bậc nhất của khu vực Bắc Mỹ và nó có cái tính thời sự phát triển lâu dài của lịch sử kéo dài tới cả hơn 100 năm. So this actually, the location also leads to a long-term competitive advantage over other competitors because we're always going to have a better location than them with more access to other parts of the city. Và dự án này, dự án khách sạn của chúng ta thì có nhiều cái lợi thế hơn so với các cái khách sạn khác cùng trong ngành, bởi vì cái việc mà tiếp cận từ cái dự án của chúng ta tới các cái khu vực giải trí xung quanh đều rất là thuận lợi. All right, so a couple of highlights of the project are that we actually already have an approved I-526 from the project. And the project is located in a TEA that qualifies for $900,000 investment mark. Một trong những cái điểm nổi bật của dự án thì trước hết là dự án của chúng tôi thì đã nhận được cái chấp thuận từ Sở Di trú và đặc biệt là đã có khách hàng nhà đầu tư trước đây đã nhận được cái đơn chấp thuận I-526 của mình. Dự án đồng thời cũng nằm trong cái khu vực mà tạo công ăn việc làm mục tiêu với mức đầu tư là $900,000. Okay, and so another thing that you want to think about is the hotel opening and how that works with COVID. Well, Chicago just completely reopened last week, and this hotel is going to open in November of 2021. So it's going to open to a full market of people with no restrictions from COVID. Và điều đặc biệt nữa là khi mà chúng ta đầu tư vào các cái dự án khách sạn thì chúng ta quan tâm đến cái khả năng vận hành, khả năng về tỷ lệ lấp phòng của các cái dự án này. Thì dự án của chúng ta sẽ được đi vào hoạt động vào tháng 11 năm 2021 và chắc chắn rồi Chicago vừa mới mở cửa hoạt động trở lại bình thường mọi các cái hoạt động vào tuần trước, và vào tháng 11 khi mà mọi thứ nó đã diễn ra không còn bất kỳ trở ngại nào do Covid nữa thì chúng ta hoàn toàn có thể đón nhận dự án của chúng ta hoàn toàn có thể tự tin để mà đón nhận những cái khách hàng, những cái du khách tới đây để mà tham quan du lịch. But we want to provide even more stability for the project. And so we actually have enough money set aside that we can have no customers for the hotel until the end of 2022.
Và đặc biệt là đối với dự án này thì cả đơn vị phát triển dự án cũng đều có cái sự chuẩn bị kỹ càng cho cái việc hoạt động phát triển, thậm chí là họ còn có cái khoản dự phòng cho cái việc hoạt động vào năm 2022 trong trường hợp mà không có bất kỳ một khách hàng nào tới đây để mà lưu trú. All right. Continue further. All right, so looking at the history of the building, so this is a little bit different than a lot of EB5 projects because it's already a complete building, and it has more than 100-year history. It was built in 1914. Và đôi nét về cái lịch sử của cái tòa nhà này thì nó sẽ hơi khác một chút so với các cái dự án EB5 trước đây. Đây là một cái tòa nhà thì đã hoàn thiện rồi, nó đã được phát triển từ năm 1914. So the project was actually bought by our developer in 2005, and they created a 610-room JW Marriott on the bottom half of the building. Và vào năm 2005 thì tập đoàn Bram, đơn vị phát triển của cái dự án này, đã mua lại cái tòa nhà này, và vào năm 2010 thì họ đã phát triển hơn 600 phòng khách sạn JW Marriott ở tầng phía gần như là một nửa của cái tòa nhà phía dưới. So it's the same developer who made the bottom hotel. So it shows that he's confident that he can build another hotel on top. And it also shows that if you can have a hotel on the bottom that's successful for 10 years, that you can also have a hotel on the top that's also going to be successful as well. Đơn vị chủ dự án Lasalle của chúng ta thì đồng thời cũng là chủ sở hữu của JW Marriott ở những cái tầng dưới. Họ đã rất là thành công với thương hiệu JW Marriott hơn 10 năm qua, và họ vô cùng tự tin với cái phần phát triển tiếp tục cái dự án khách sạn Lasalle mới này. All right. So then you want to know, what about the brand of the hotel? So it's a Marriott brand, and it's part of the Autograph Collection. Đôi nét về cái thương hiệu Autograph Collection, đây là một cái thương hiệu về khách sạn cao cấp được quản lý bởi tập đoàn Marriott. So the Autograph Collection, every hotel is meant to have its own personality, its own flavor, and it's all supposed to be very luxury. And so that's what the Autograph is. This is a one-of-a-kind hotel that you only find in Chicago. Và điều đặc biệt đối với các cái khách sạn mà thuộc bộ sưu tập của Autograph thì luôn luôn là lựa chọn những khách sạn mà có cái tính độc đáo, riêng biệt tại những cái thành phố nổi tiếng. Và Autograph Collection đã chọn Lasalle là một trong cái khách sạn duy nhất của họ tại cái thành phố Chicago. All right. So we want to look at the different brands that they have for Marriott. And so you can see the JW Marriott is going to be on the top right over here, and the Autograph Collections is over here. The JW Marriotts are supposed to be the same everywhere you go, but the Autograph Collection is different. And so the Autograph Collection is actually nicer in this case than the hotel below it. Vâng, thưa các anh chị, ở đây thì chúng ta có thể nhìn thấy tất cả những cái thương hiệu mà được quản lý bởi tập đoàn Marriott quốc tế. Thì JW Marriott thì là ở trên cái hàng dòng đầu và Autograph là ở phía dưới. Các anh chị có thể thấy là JW Marriott ấy, khi mà các anh chị đi đến bất kỳ khách sạn nào JW Marriott thì nó đều là có cái concept giống nhau. Tuy nhiên đối với Autograph thì nó sẽ có cái sự khác biệt, bởi mỗi một cái khách sạn nó sẽ có những cái sự khác biệt riêng. To give you an idea of how the hotel industry is doing right now, we can look at the stock of Marriott, and we can see that it's completely recovered from its pre-pandemic high. Để cho chúng ta có thể có thể hình dung ra được cái sự phục hồi của cái ngành lưu trú, khách sạn lưu trú, thì chúng ta có thể quan sát thấy cái mã code của mã chứng khoán của tập đoàn Marriott ở trên sàn chứng khoán, thì gần như là nó đã phục hồi lại, trở lại cái giá trị bình thường so với trước thời gian Covid. All right, so America is completely open back up now, and this is actually from the week ending on May 1st, so it's actually going to be higher now in multiple cities across the United States. But even as of May 1st, it's almost completely recovered from the pandemic.
Và các anh chị có thể thấy là đối với tình hình tại Hoa Kỳ hiện nay thì hầu hết tất cả các thành phố ở trên toàn khắp nước Mỹ thì đã quay trở lại với cái cuộc sống bình thường, và cái tỷ lệ lấp phòng ở đây trên cái dòng mà trên cái bản đồ mà anh chị đang theo dõi thì nó gần như là trở lại với trạng thái bình thường so với trước đây, trước thời Covid. And as soon as you start having more people in rooms, you're going to start having more people spending money, and we can see that the revenues are already coming right back up. Và càng nhiều người đi du lịch thì và người ta bỏ tiền ra để mà tiêu tiền giải trí và cho những cái khoản lưu trú, thì do đó mà các cái khách sạn ở đây thì nó cũng đã có được cái doanh thu và gần như là phục hồi so với trước thời gian Covid diễn ra. All right. So here's what the actual building is going to look like. You can see the red part is the JW Marriott that's been on the bottom for more than 10 years. Then you have the office space, and our hotel, the Autograph, is going to be on the top. Và đây là toàn cảnh của cái tòa nhà khách sạn của chúng ta, thì 12 tầng ở phía dưới đó là cái phần khách sạn JW Marriott hơn 600 phòng, và phần giữa đó là cái phần khu vực văn phòng cho thuê, và ở trên cùng là khách sạn Lasalle. All right. So here's what the inside of the hotel is going to look like. Và đây là hình ảnh mà bên trong của khách sạn. All right, and we actually have a few of the rooms already complete, and this is what they look like on the inside. Và chúng tôi cũng đã có một số các cái phòng khách sạn đã hoàn tất rồi, và đây là hình ảnh thực tế. Great. And so this is actually one of two letters we have from economists, and we also have a letter from a lawyer showing that this is qualifies for a TEA in Chicago. Dự án này của chúng tôi thì đã có hai cái đơn vị tư vấn về phân tích kinh tế xác nhận là dự án này của chúng tôi đã thỏa cái điều kiện là vùng chi theo yêu cầu của Sở Di trú với cái mức đầu tư là 900.000 đô. Ngoài ra thì chúng tôi cũng có cái sự xác nhận từ phía một cái đơn vị luật sư di trú nữa. So to qualify as a TEA, you have to connect areas that are connected to your project to have an unemployment rate higher than 8%. These three areas have an unemployment rate of 8.8%, so that qualifies for the TEA. Và để thỏa được cái điều kiện vùng chi của dự án thì cái vị trí mà cái vị trí mà dự án của chúng ta tọa lạc á, thì cần phải thỏa cái điều kiện là cao, tỷ lệ thất nghiệp nó cao hơn 8% là cái tỷ lệ thất nghiệp trung bình của toàn quốc gia, tức là cao hơn 150%, yêu cầu cao hơn 150% tỷ lệ thất nghiệp trung bình của toàn nước Mỹ. Và hiện nay thì họ đã sử dụng 3 cái khu vực mà cận kề với vị trí của dự án, và trung bình của 3 cái vị trí này thì nó đã thỏa cái điều kiện là tổng trung bình là 8,8, là cao hơn mức trung bình tỷ lệ thất nghiệp của toàn nước Mỹ, do đó mà thỏa cái điều kiện vùng chi. Thanks so much. All right, and this next part is the capital stack of the project. And one of the most important things to note is that the senior loan is actually secured by the developer's personal assets from Mike Richke. Và dự án này thì của chúng ta thì sẽ có cái sự tham gia của các cái đơn vị, các cái quỹ cho cái dự án này của chúng ta vay, và trong đó thì senior loan là vốn vay cao cấp sẽ được đảm bảo bởi cái tài sản cá nhân của đơn vị phát triển. And then in second position, you already have fully financed developer equity that's there. The EB5 money comes in to replace that. Và chúng tôi và đối với cái dự án này thì cũng đã có cái sự đóng góp của vốn chủ sở hữu. Ngoài ra thì vốn EB5 tham gia vào cái dự án này thì sẽ dần dần để thay thế cho các cái khoản vay khác để giảm thiểu cái chi phí cho dự án. Yes, and then finally here we have the PACE energy loans, which are actually investment from the government because this is a green energy project. Và đặc biệt điểm nổi bật của dự án này là dự án sẽ có cái sự tham gia của bên phía các trái phiếu của chính phủ, bởi vì cái dự án này của chúng ta là dự án mà có sử dụng các cái thiết bị tiết kiệm năng lượng. All right, so the next part is the exit strategy. So if there's any problems with the project, there's going to be the senior loan, then the EB5 developers, and then the PACE energy bonds repaid. And the total value is almost $175 million for the project.
Và đây là cái chiến lược mà chúng tôi sẽ hoàn trả lại cho các cái khoản vay của cái dự án. Thì dự án của chúng ta sẽ có cái vị trí ưu tiên trả nợ đầu tiên, đó là khoản vay cao cấp hơn 60 triệu đô. Tiếp theo là vốn từ các nhà đầu tư EB5 và sau đó là cái vốn trái phiếu từ chính phủ với tổng cái số vốn mà cần huy động là gần như là 130 triệu đô. Trong khi đó thì cái giá trị của toàn cái khách sạn Lasalle này nó có thể đạt tới là 175 triệu, gần như là gấp đôi so với cái số tiền cần phải hoàn trả cho cho các bên có vốn. So one of the big advantages of this project is that it's actually already a completed building. And so if there's any problems with the repayment of the project, the EB5 investors have the hotel as collateral. Vâng, và một trong những cái điểm lợi thế của cái dự án này là dự án gần như là đã hoàn tất rồi, và đó là một cái khách sạn có giá trị. Đây cũng là một cái khoản thế chấp cho khoản vay cao cấp và các nhà đầu tư EB5 luôn. All right. So then you want to look at the job creation and see if there's enough for all the investors. And with EB5, you're able to first create jobs and then later credit those jobs to investors. Và thưa các anh chị, đây là cái phần mà các anh chị cũng rất là quan tâm, đó là cái việc mà tạo công ăn việc làm của cái dự án này cho các nhà đầu tư. Dự án này của chúng ta thì sẽ yêu cầu là cần phải có 360 công việc cho các nhà đầu tư. Tuy nhiên thì cho tới cái thời điểm hiện tại thì gần như là cái công việc nó đã tạo ra đủ cho các nhà đầu tư. So as of the end of March, you can see we had 313 jobs already created. So right now we should have about 360 jobs created, give or take. Should have about enough for all the investors. Tính tới thời điểm tháng 3 năm 2021 thì dự án đã tạo ra được hơn 300 công việc, và đến thời điểm này thì cái lượng công việc nó đã được tăng lên rồi và nó sẽ đáp ứng được yêu cầu của 36 nhà đầu tư. All right, and a little bit about Chicago. It's the third largest city in America, and it has one of the most diverse economies in the United States. Đôi nét về thành phố Chicago. Chicago là cái thành phố lớn thứ 3 trên khắp nước Mỹ, và đây cũng là một cái thành phố năng động với có nhiều cái ngành kinh tế, với nền kinh tế đa dạng với nhiều các ngành nghề khác nhau. So you can actually take products from New York by water to Chicago and then take them by railway across the rest of the United States. That's how it started as a city. And then they had more highways there. And then as of today, it has the second busiest airport in the United States. Và Chicago cũng là một cái thành phố gọi là trung tâm giao thông của khắp nước Mỹ. Chúng ta có thể đi bằng đường thủy từ New York tới Chicago, và sau đó là sử dụng các cái phương tiện như là tàu điện ngầm hay là các cái phương tiện về máy bay để mà di chuyển đến các cái thành phố lớn khác trên khắp nước Mỹ. Hiện nay thì ở Chicago thì đang sở hữu một cái sân bay quốc tế lớn thứ 6 trên thế giới và lớn thứ 2 tại Hoa Kỳ. All right, so Chicago has some very famous sports history. Some of the teams have more than 100 years of history, like the Chicago Cubs, and they also had Michael Jordan in the 1990s, who won 6 championships with the Chicago Bulls. Và Chicago thì cũng là cái quê hương của rất là nhiều các cái câu lạc bộ thể thao có cái tính lịch sử hơn 100 năm. Có Chicago Cubs hay là Chicago Bulls là cái nơi quê hương, là cái câu lạc bộ mà Michael Jordan đã tham gia, đã thi đấu cho cái câu lạc bộ này vào năm 1990. Đây là một cái giải bóng rổ nhà nghề của Hoa Kỳ. All right. And like we talked about some of the project location before, it really is located in the heart of the financial district next to a number of very famous and important buildings. Và dự án này của chúng ta thì một lần nữa tôi muốn chia sẻ với các anh chị, đây là dự án của chúng ta nằm ngay ở cái tại cái khu vực trung tâm tài chính của thành phố Chicago, nơi mà xung quanh đó có rất là nhiều các cái tòa văn phòng hay là những cái địa điểm về các cái công ty lớn về tài chính xung quanh đó. So only less than 6% of the hotels in downtown Chicago have access to the main drivers
of tourism and business that we have. Và chỉ có 6% trong số các cái phòng khách sạn ở trong Chicago có thể thuận tiện cho những cái du khách, những cái người mà tới đây để mà du lịch và tiếp cận được với những cái khu vực giải trí xung quanh. Okay, we actually have a very long history in the EB5. We have about 10 years history with 100% approval rating, more than 2,000 green cards to our investors, and more than $500 million in EB5 investment. EB5 United, trung tâm vốn của chúng tôi thì đã có hơn 10 năm kinh nghiệm trong cái lĩnh vực EB5 và chúng tôi đã huy động được nửa tỷ đô la Mỹ vốn EB5, qua đó thì giúp cho các nhà đầu tư cùng người thân của mình có được đến lên tới số lượng thẻ xanh lên tới 2.000 thẻ xanh cho các nhà đầu tư và gia đình mình. But as an investor, though, it's very important to understand that we are a fiduciary with the investors. And so we're not the developer. We actually want to make sure that the money goes into the project and comes back to you as an investor, because that's where also we make our money as well. Và một cái điểm khác biệt nữa là chúng tôi không phải là đơn vị phát triển dự án, mà chúng tôi là một cái đơn vị nhận ủy thác sự tín nhiệm của các nhà đầu tư. Chúng tôi nhận cái khoản tiền đầu tư của các anh chị và đầu tư vào những cái dự án an toàn để đảm bảo là cái khoản tiền của các anh chị sẽ được quay trở lại với các anh chị. Và đó là cái cách mà chúng tôi sẽ nhận cái lợi nhuận mà thù lao của chúng tôi là từ cái việc mà phát sinh cái lãi suất từ phía dự án. It's very important to us that we have the trust of our investors, and we show that by actually having already repaid all of our investors from one of our first projects, the Portland Pearl. Chúng tôi cũng đã đền đáp lại những cái sự tin tưởng của các cái nhà đầu tư thông qua cái việc là chúng tôi đã hoàn tiền lại cho các nhà đầu tư ở những cái dự án đầu tiên của chúng tôi, như là cái dự án Burn Resident Inn thì chúng tôi đã hoàn tất trả 50 triệu đô cho các nhà đầu tư. But you can also see that we have experience doing projects around the United States, from New York to Puerto Rico to Montana, and also in Los Angeles. Và ngoài ra thì chúng tôi cũng có rất là nhiều các cái dự án ở trải khắp ở các cái thành phố ở trên nước Mỹ, như là ở New York, San Francisco, hay ở Portland, New York, hay là ở Montana. So a lot of people want to know, are there important documents I can look at to look at the background of the developer? And this developer actually has 4 different stocks that are traded on the stock market that you can go look at and even invest in yourself. Và khi mà chúng ta đầu tư thì chúng ta cũng rất là quan tâm đến cái đơn vị phát triển, cái người mà chúng ta cho vay đó là ai. Thì Bram là một cái tập đoàn mà có nhiều năm kinh nghiệm trong cái việc phát triển bất động sản tại thành phố Chicago, và họ có 4 cái loại hình, cũng 4 cái công ty khác nhau có niêm yết trên sàn chứng khoán. So this is the developer Mike Richke right here. And here he is. Here we have an interview with him as well. And he's the one who personally guaranteed the senior loan for the project. Và chủ tịch tập đoàn cũng là người nhà sáng lập cho tập đoàn Bram, là ông Michael Richke. Ông là người sáng lập cho cái tập đoàn Bram, và ông cũng là người có cái đảm bảo cá nhân cho cái khoản vay cao cấp của dự án Lasalle của chúng ta. All right, so you also want to understand that this developer has a lot of experience in Chicago. Not only did they do the bottom part of our hotel, but they also did the Marriott Residence Inn that was rated the #1 Marriott Residence Inn in the world, and it was even given a $1 million prize from Marriott because they were rated so highly from as a hotel for residents in. Và đặc biệt là cái dự án đơn vị phát triển của chúng ta thì không chỉ là họ có cái kinh nghiệm phát triển cái dự án JW Marriott ở phía tầng dưới của tòa nhà, họ đồng thời cũng có một số các cái khách sạn của Marriott khác ở trong cái thành phố Chicago, và nổi tiếng là JW Marriott Inn, một cái dự án khách sạn khác ở đây, và đây là một cái khách sạn mà gọi là nổi tiếng bậc nhất trên thế giới. Couple highlights of the project. So again, it's already been approved by USCIS with an exemplar approval. It has an I-526 approval as well. As a high net worth developer that has 4 different stocks you can look at yourself. It's in a TEA that qualifies for $900,000.
It's going to finish in November of this year, and it has money to take it all the way to the end of next year with no customers. Và tóm lại thì những cái điểm nổi bật của cái dự án mà khi chúng ta cân nhắc đầu tư, đó là dự án của chúng tôi thì đã có cái chấp thuận từ Sở Di trú, và đặc biệt là đã có nhà đầu tư trước đây nhận được cái đơn chấp thuận I-526. Dự án này cũng được phát triển bởi một cái đơn vị phát triển có cái tài sản dòng cao, và họ có được cái đã được niêm yết trên sàn chứng khoán. Đồng thời dự án này thì đã thỏa cái điều kiện của vùng chi, và dự án sẽ hoàn tất là đi vào hoạt động vào tháng 11 năm 2021 tới đây. Dự án cũng hoàn toàn là có cái khoản tiền, vốn để mà có thể hoạt động cho toàn khách sạn vào trong năm 2022. Okay, and I would like to thank you, Jasmine, for your help today. Okay, thank you so much, Alex. Vâng, thưa các anh chị, vừa rồi thì chúng ta đã lắng nghe cái phần chia sẻ của anh Alex về phần thông tin khách sạn Lasalle tại thành phố Chicago, và chúng ta có bất kỳ câu hỏi nào thì các anh chị có thể comment vào đây. Okay, Alex, we have two questions from investors. Absolutely. Okay, so what is the maturity date? It's when come from dates of why money, why fund, or after the approval date? The money is actually all together with the fund, and that's so that everybody is together and you don't have to refinance one at a time. And so it's much easier to do that. It's the industry standard and one of the best practices in EB5. Okay, Alex, I will explain that the question from investor. First, you can tell them about the maturity days of the loan, EB5 loan. First. Yes. Okay. Yes, the maturity date of the EB5 loan, it's 5 years with 2 one-year extensions, so that you can actually extend it, and so that way you can refinance all of the money when it's best for the project, and so that the project continues stably. Okay, 5 years come from the day that they transfer the money, or from the approval of I-5 to 6. That's a customer concern. The loan maturity date is the loan start date is going to be at the end towards the end of this year. I think it's in November of 2021, and then it goes for 5 years from then with 2 one-year extensions. Vâng, thưa các anh chị, ở đây thì chúng ta đã có cái câu hỏi từ phía khách hàng là đối với cái khoản vay EB5 này á, thì thường là sẽ là 5 năm. Vậy thì 5 năm ở đây là sẽ tính từ thời điểm nào? Từ cái thời điểm mà khách hàng chuyển tiền, hay là từ thời điểm mà khách hàng nhận được cái đơn chấp thuận I-526 của mình? Thì câu trả lời của bên phía dự án là dự án này có cái thời hạn đáo hạn khoản vay là có cái thời hạn vay là 5 năm, và có thêm 2 năm gia hạn tiếp tục, có thêm 2 năm nữa gia hạn tiếp tục, và 2 lần gia hạn mỗi một lần là 1 năm. Như vậy là tổng cộng là tối đa là 2 năm. Và cái ngày mà gọi là bắt đầu của khoản vay sẽ được tính là vào tháng 11 năm 2021, và cái ngày đáo hạn đầu tiên của cái dự án, của cái khoản vay này sẽ là ngày 30 tháng 11 năm 2026, tức là 5 năm sau. Thưa các anh chị. Như vậy thì cái phần này là các anh chị đã rõ rồi đúng không ạ? Và cái số tiền mà chúng ta nhận được sẽ là được lấy từ cái hoạt động, không phải lấy từ hoạt động của cái dự án, mà là từ cái việc là tái cấp vốn từ phía dự án á, tái cấp vốn từ phía dự án. The investment progress, so they will can the investor invest several times, or they have to invest why the fund just one time for to the project? Okay, so right now we're at a very special time in EB5, and that the program actually is going to expire on June 30th. And so if you want to invest by then, you need to have your source of funds ready for that.
You don't need to have the money wired over, but you need to have the source of funds prepared. And then with that, you also need to have your subscription document signed. So you need to have pretty much everything ready to go but that, if you would like to invest in EB5 right now. Vâng, thưa các anh chị, câu hỏi từ phía khách hàng là chúng ta có thể cái tiến trình mà lộ trình chuyển tiền vào cái dự án này thì như thế nào. Bên phía dự án họ có chia sẻ là như các anh chị cũng có thể biết là ngày 30 tháng 6 tới đây, tháng này thì cái chương trình của chúng ta thì có thể là sẽ hết hạn. Cho nên là cái việc quan trọng đầu tiên là chúng ta cần phải sẵn sàng cái việc là chuẩn bị các cái hồ sơ chứng minh tài chính, chứng minh nguồn tiền và các cái hồ sơ cần phải ký đối với dự án hay là với luật sư, sở di trú để chúng ta có thể sẵn sàng chuyển tiền, sẵn sàng nộp hồ sơ vào trong sở di trú. And how about the investment? So for example, the regional center program will authorize after 13 June. So normally the investment has to transfer one time, or they can transfer to the project several times. Yes. So if you have the source of funds ready for that, you can transfer several times, and we'll hold the money for up to a few months. But it's a matter of time, though. It's not the number of times you transfer, but we can accept money up until maybe around the end of September is what we can do. So you can transfer it up until about then. Vâng, thưa các anh chị, trong cái trường hợp lý tưởng mà chương trình của chúng ta ngày sau ngày 30 tháng 6 vẫn được tiếp tục thì các anh chị cũng có thể tiến hành chuyển tiền đầu tư vài lần trong vòng, có thể là chúng tôi sẽ nhận cái khoản tiền đầu tư này của các anh chị đến tháng 9 năm nay, cho nên các anh chị có thể tiến hành chuyển tiền từ từ vào trong phía dự án. Ok, Alex. Vâng, thưa các anh chị, tuy nhiên thì theo cái kinh nghiệm của nhà sau khi mà chúng ta chuyển tiền đầu tư vào thì khi đó thì cái hồ sơ của chúng ta, luật sư sẽ hoàn tất cái khoản tiền đầu, chúng ta sẽ hoàn tất cái việc hồ sơ chứng minh tài chính để nộp vào sở di trú. Do vậy mà chúng ta cũng nên cân nhắc là nếu mà chúng ta cũng cần phải có cái khoản tiền sẵn sàng để chuyển vào trong dự án thì hồ sơ chúng ta mới bắt đầu được nộp vào sở di trú, và từ đó thì chúng ta mới có cái thứ tự ưu tiên ạ. Dạ. Ok Alex, và thưa các anh chị, chúng ta còn có một cái câu hỏi nữa, đó là cái dự án của chúng ta ngoài cái chi phí, ngoài cái tiền đầu tư ra 900.000 đô này thì có cái khoản chi phí nào nữa không? Hi Alex, about the investment amount 900,000, is there any addition cost for the investment? Well, there's going to be an admin fee as well. There's also going to be a fee for the lawyer, which is paid separately, and that depends on the lawyer. And there's also going to be about $7,000 in USCIS application fees, depending on the size of your family. Vâng, thưa các anh chị, thì ngoài cái khoản chi phí về 900.000 đô la Mỹ ra thì chúng ta còn có cái khoản chi phí về phí luật sư này, phí về chi phí hành chính từ phía sở di trú thì có thể là 4.000, 7.000 đô, thì đó tùy cái nơi mà các anh chị đang sinh sống. Và còn có một cái khoản chi phí nữa, đó là chi phí về phía dự án. Thì cái phần này các cố vấn đầu tư sẽ chia sẻ trực tiếp tới các anh chị, vì mỗi một cái gia đình thì chúng ta sẽ có những cái mức chi phí là nó có cái khác nhau một chút. Okay, so about the repayment condition. Yeah, you can share about it. The repayment conditions? Yes. So it's a 5+1+1 loan. And so after 5 years, the developer has the option to repay the loan then through refinancing or selling the hotel, or through money from operations, one of the three. And then if he needs to, he can take another 1-year extension and 1 year after that. But the money is going to come from refinancing, sale, or operations. Yes.
Vâng, thưa các anh chị, điều kiện cái đầu tiên để mà chúng ta hoàn tiền cái khoản vốn EB5 của chúng ta, thứ nhất là sẽ phải cần đến hết 5 năm của cái khoản vay, và thứ hai nữa là có thể là tiếp tục gia hạn mỗi một năm là một lần, và họ sẽ tiến hành hoàn tiền cho chúng ta bằng cách là, một là có thể bán cái dự án, bán cái khách sạn đi, hoặc là từ cái hoạt động mà tái cấp vốn từ phía ngân hàng, hoặc là từ cái hoạt động hoạt động chính của cái khách sạn đó. Okay, Alex, so how about the condition resident? I think that the investors have to living in the US after 2 years and submit the I-829, and then they went back to the project to get back the money, right? So the I-829 has to be approved. That's one of the conditions to get the money back. However, there's also the 5+1+1 loan again. So both of those have to be at the same time. So you want to have your I-829 approved, and then the loan is also mature. And then when that happens, the investors get their money back. Approve or to submit is enough. I think it's I-526. So that is not, because if every investor that did that, when they sent in their I-829 wanting to get their money back, then we would have to go refinance or sell part of the hotel every time. And so what we do is we do all of the investors go in, and then we refinance the hotel at once at the end of the loan maturity date and after the investors have sent in their I-829 forms. Okay. Vâng, thưa các anh chị, thì đối với cái phần này thì bên phía ImmiCa sẽ hỗ trợ thêm các anh chị, nhưng mà tóm lại là chúng ta cần phải có hai cái điều kiện chính để mà nhận được cái khoản tiền đầu tư này của mình. Thứ nhất là khi mà chúng ta đã nộp đơn E829 vào Sở Di trú, và thứ hai nữa là tới cái thời hạn đáo hạn khoản vay, và chúng ta lưu ý rằng khoản vay của chúng ta là ít nhất là 5 năm vào tháng 1 năm 2026, và có thể là sẽ gia hạn 2 lần, mỗi lần 1 năm, để mà bởi vì cũng có một số các cái nhà đầu tư mà có thể đến Mỹ trước hoặc là đến Mỹ sau. Đây là cái điều kiện mà cũng tốt để mà đảm bảo cái yêu cầu về cấp cái thẻ xanh vĩnh viễn cho các nhà đầu tư. Okay, thank you so much, Alex. We have another question here. Khách hàng của em muốn hỏi dự án có đảm bảo gì cho khoản vay của nhà đầu tư không, và hoàn vốn bằng cách nào? Thì cái phần hoàn vốn bằng cách nào thì chắc bên phía dự án họ cũng đã chia sẻ rồi, đúng không ạ? Bây giờ chúng ta sẽ tập trung vào cái câu hỏi là dự án có đảm bảo gì cho khoản vay của nhà đầu tư EB5 không? Alex, is there any guarantee from a developer for the EB5 loan? There is not a developer guarantee for the EB5 loan. And in fact, EB5 money has to be at risk. And so if there was a guarantee for that, then the USCIS would see that and they would deny the green card application. And so part of the USCIS is that it has to be technically at risk. You cannot guarantee that money. Ok, vâng, thưa các anh chị, đối với cái khoản vay EB5 thì theo cái yêu cầu của Sở Di trú là cái khoản vay, cái khoản đầu tư EB5 của chúng ta cần phải là có cái yếu tố rủi ro ở trong đó. Nếu có bất kỳ cái đảm bảo cá nhân nào cho cái việc mà hoàn tiền chắc chắn cho cái vốn EB5, cho cái khoản đầu tư EB5 thì sẽ bị từ chối bởi Sở Di trú. So if the investor investing in Lasalle project, so how they can ensure that the investment can back to them after 5 years? That's a great question, Jasmine. One of the best things about this project is that it's already a completed building. And so if there's any problems, you can take that building and sell it because it's in the middle of downtown Chicago. And the EB5 investors have that as collateral. If you compare that to building a resort in the countryside, you might not be able to sell that. This building has a 100-year history, and that's your collateral. And so that's how you can be sure you're going to get your money back. Vâng, nhà có đặt câu hỏi cho bên phía dự án, bởi vì nhà nghĩ là đây cũng là một cái mối quan tâm của rất là nhiều các nhà đầu tư. Nếu như không có cái đảm bảo cho cái việc hoàn tiền vốn EB5 thì làm sao mà chúng ta các nhà đầu tư có thể yên tâm để mà đầu tư vào dự án này được. Thì anh có thì Alex có trả lời
đây đối với cái dự án của chúng ta, khi mà các anh chị cho cái dự án này vay thì nó sẽ có một cái tài sản thế chấp cho cái khoản vay này, đó chính là cái khách sạn. Và một cái điểm tuyệt vời của cái dự án này đó chính là cái khách sạn này của chúng ta thì cũng gần như là hoàn tất, và đó là một cái tài sản có giá trị, và đặc biệt là nó còn nằm ở ngay trung tâm của thành phố Chicago nữa. Thì có bất kỳ cái vấn đề gì xảy ra thì các nhà đầu tư có thể được và cái chủ sở hữu của cái vốn vay cao cấp có thể lấy cái khách sạn này và bán thanh lý để thu hồi cái khoản tiền đầu tư này của chúng ta. Alex, and how about the denial I 5 to 6 guarantee? I think that Absolutely. okay. Absolutely. Okay. You can say, right? Yes, we have an I-526 guarantee. So if you do not get your I-526 green card, you get your money back. You let us know, and within 90 days, you will get your money back. Vâng, thưa các anh chị, không có cái đảm bảo cho cái việc hoàn tiền đầu tư của chúng ta, nhưng mà đối với dự án này thì chúng ta sẽ có một cái tài sản thế chấp là cái khách sạn đã có hiện hữu ở ngay trung tâm Chicago. Và đặc biệt nữa, trong cái trường hợp mà hồ sơ ở cái giai đoạn đầu I-5 26, tức là cái nộp đơn để mà chúng ta xin được cái thẻ xanh 2 năm đầu tiên đó mà bị từ chối, thì dự án có cái đảm bảo chắc chắn là chúng ta sẽ nhận lại cái số tiền đầu tư của mình trong vòng 90 ngày. Dạ, thưa các anh chị. Ok. Okay, so who will provide the fund for in case of financial to repay the investor? Great question. So the money comes back from one of three sources. One is sale of the project, one is refinancing from another loan, and the other one is operations. So money coming from the hotel. Those can all go to pay back the investors. So if the refinance from the bank, who should be the banker? You can name. Yeah. That's a great question. Well, so the loan maturity is set at 5 + 1 + 1. And so if we have any issues finding a bank to refinance after 5 years, we have 2 more years to find a bank. And so that's too far in the future. We're not sure right now. And that's why we have the loan set up like that. Vâng, ở trong đây thì chúng ta đang có một cái câu hỏi là ai là người tái cấp vốn cho dự án để lấy tiền trả cho nhà đầu tư. Thì câu trả lời đó là hiện nay thì chúng ta đã có thời gian là 5 năm để mà tới cái ngày đáo hạn của khoản vay, và có thêm 2 năm nữa cho cái việc mà gia hạn cái khoản vay. Thì cái dự án trong cái thời gian này thì chúng tôi sẽ tìm kiếm những cái đơn vị ngân hàng hay là các cái quỹ tổ chức để có thể tài trợ cho cái khoản vay này. Chúng ta không thể nói trước được trong tương lai, nhưng mà chúng tôi sẽ tìm kiếm những cái đơn vị để mà tái cấp vốn cho dự án. Ở đây cũng có một cái câu hỏi nữa là ngày 30 tháng 6 năm 2021 là ngày kết thúc nhận đầu tư cho dự án này phải không? The deadline of receive the investment for this project. Here's the main thing to know. You have to prove your source of funds by the end of June. So you have to show where the money is going to come from. The money doesn't have to come by then, but you need to show where the money is going to come from. That's absolute first. We can take the money at least until September 30th from you. But that's not the most important. The most important, again, is showing where your money comes from by June 30th. So. Ok. Vâng, thưa các anh chị, ở đây là chương trình nhà cũng chia sẻ một chút ha. Cái thông tin mà ngày 30 tháng 6 năm 2021 đấy là cái ngày mà hết hạn của cái chương trình
đầu tư EB5 thì đây có thể là một cái việc mà gia hạn thông thường như các những cái năm trước đây. Nếu như anh chị nào mà theo dõi cái chương trình EB5 á, thì chúng ta thường hay nghe đến là chương trình đang đến hạn ngày 30 tháng 9 này, hoặc là ngày 21 tháng 12 ví dụ như vậy. Thì thường á, sau cái ngày này thì chương trình cũng sẽ được gia hạn. Anh Alex có đề cập đến cái ngày 30 tháng 6 này thì để cho chúng ta lưu ý thôi. Như vậy thì trong cái trường hợp mà ngày 30 tháng 6 là ngày hết hạn thì chúng ta cũng cần phải hoàn tất cái việc nộp hồ sơ trước ngày 30 tháng 6 và dự án sẽ có cái deadline nhận cái khoản tiền đầu tư tới tháng 9 năm 2021. Tuy nhiên thì dự án này sẽ có cái ngày end close fund là November 2021, right? I'm gonna say September 30th right now. I'll give that date. Maybe later, but I can give till September 30th. We can take money. Ok. Và trong cái trường hợp mà nếu như là chương trình được gia hạn đi thì họ cũng sẽ nhận cái khoản tiền đầu tư này tới ngày 30 tháng 9 năm 2021 và họ cũng sẽ cân nhắc trong trường hợp mà khách hàng, các nhà đầu tư mong muốn chuyển cái khoản tiền đầu tư này trễ hơn sau tháng 9 thì cái này sẽ là làm việc riêng với các nhà đầu tư. Các anh chị lưu ý là dự án này của chúng ta thì chỉ có thu hút 20 suất nhà đầu tư thôi các anh chị ha. Cho nên là cái việc mà chúng ta cũng có thể là đăng ký sớm để mà có được cái suất ưu tiên giữ chỗ cho cái dự án này. So Alex, could you please share about the interest of the EB5 loan for investor? And in case of extension loan, is there any additional interest for the investor? Yes, we can provide 1% interest on the loan for the first 5 years. And then at the last 2 years, the interest rate goes up, I think 0.5%. But we just decided that today. But I know the first 5 years are 1%. Ok, vâng thưa các anh chị thì trong cái 5 năm đầu tiên thì cái lãi suất cho cái khoản vay của chúng ta sẽ là 1%, và sau đó thì mỗi một năm gia hạn thì sẽ có thêm một chút cái phần lãi suất. Tuy nhiên thì chúng tôi sẽ confirm lại với các nhà đầu tư và phần này thì có thể các bạn cố vấn đầu tư của ImmiCa sẽ hỗ trợ chi tiết trong các cái tài liệu chào bán, tài liệu đầu tư của dự án cụ thể hơn các anh chị ha.